23, 31, 23. We're putting on the Harbor Freight 12,000 XR winch. Mày vô cháy nó coi dập hơi xuống. Mày vong lọt chứ. Rồi lấy này ra trước. Mỗi lần lấy ra vô giờ 15 phút không? Hay là hơn? Hơn nhé. Dude, that takes more than 15 minutes to put this on and off. Depends. It's really heavy, so it's hard to like move. You want a gun? Rồi cũng được đấy. Ok. Bóng cháy nó thì xin dập hơi xin. Để dần cái biệt.